khắp muôn sơn hà, ngàn đời ghi nhớ Bạch Đằng đầy chiến công. Xô quân Bắc Tiến đoàn hùng binh anh dũng, võ ngựa tung hoành trên rừng núi hiên ngang. Ngựa bay oai hùng hướng ra vang lưng đồi, từng đoàn binh tướng can trường rừng núi sông. Trèo leo vách núi để cùng nhau tiến bước, gió bạt mưa nhỏ vui lời hứa ra đi. Thành Đại La vừa lập công mừng chiến thắng quang vinh, diệt thù trong loài hồi vong bát nước dân bao đời. Vượt dòng sông đầy liệt anh ngàn dũng sĩ sông lên, Bạch Đằng Giang đồng tử sinh dẹp tàn quân Nam Hán. Tại người Nam từ ngàn xưa mấy ai sánh Ngô Vương, lòng người Nam về ngàn sau muôn thuở vẫn không phai. Danh Ngô Quyền vang khắp muôn sơn hà, ngàn đời con cháu tôn thờ vì biết ơn. Say sưa non nước trời Việt Nam giữ lấy, sách lược bao đời ta nguyện nối cha ông. Biển khơi muôn trùng xanh ngất ngôn chân trời, từng hòn đao quý đem về cùng quyết tâm. Ngô Vương gương sáng từ ngàn xưa vẫn đó, sáng rạng muôn đời anh hùng nước Nam ta. Thần danh Ngô Quyền vang khắp muôn sơn hà, ngàn đời ghi nhớ Bạch Đằng đầy chiến công. Xô quân Bắc Tiến đoàn hùng binh anh dũng, võ ngựa tung hoành trên rừng núi hiên ngang. Ngựa bay oai hùng hướng ra vang lưng đồi, từng đoàn binh tướng can trường rừng núi sông. Trèo leo vách núi thề cùng nhau tiến bước, gió bạt mưa nhỏ vui lời hứa ra đi. Thành Đại La vừa lập công mừng chiến thắng quang vinh, diệt thù trong loài hồi vong bát nước dân bao đời. Vượt dòng sông đầy liệt anh ngàn dũng sĩ sông lên, Bạch Đằng Giang đồng tử sinh dẹp tàn quân Nam Hán. Tại người Nam từ ngàn xưa mấy ai sánh Ngô Vương, lòng người Nam về ngàn sau muôn thuở vẫn không phai. Thần danh Ngô Quyền vang khắp muôn sơn hà, ngàn đời con cháu tôn thờ vì biết ơn. Say sưa non nước trời Việt Nam giữ lấy, sách lược bao đời ta nguyện nối cha ông. Biển khơi muôn trùng xanh ngất ngôn trên trời, từng hòn đao quý đem về cùng quyết tâm. Ngô Vương gương sáng từ ngàn xưa vẫn đó, sáng rạng muôn đời anh hùng nước Nam ta. Sáng rạng muôn đời ta thề quyết một lòng ghi ơn. Thank you.
kính mời các vị đại biểu với tư thế nghiêm trang nhất để nghe lời tri ân của họ Ngô Hải Phòng. Hôm nay là ngày kính lễ Chư Anh Linh Đức Tổ Đại Vương Ngô Quyền, Anh Linh của Ngô Thái Cần, Quan Ngự Sử Tứ Trụ Vương Triều Mạc và các bậc tiền nhân cùng cụ Thủy Tổ và các chân linh của dòng họ. Con cháu họ Ngô thành tâm kính cẩn dâng hương, lễ bạc tâm thành, dâng lời tri ân, cầu mong Đức Tổ Đại Vương Ngô Quyền, cụ Ngô Thái Cần và các bậc tiền nhân cùng Thủy Tổ và các chân linh của dòng họ phù hộ độ trì cho con cháu họ Ngô mọi sự tốt lành, phát tài phát lộc, an khang thịnh vượng, sở cầu như ý, sở nguyện tòng tâm, giải tấm lòng thành, cúi sinh chứng giám. Kính thưa Tiên Tổ, mỗi thành viên con cháu hậu duệ họ Ngô xin nguyện phấn đấu có nếp sống văn minh, lịch thiệp, giản dị, ý chí thanh cao, đức độ trong sáng, tính nhân văn cao cả, giữ gìn nền văn hóa Ngô gia mãi mãi sáng ngời, soi đường chỉ lối cho các thế hệ mai sau, nối dõi tổ tông, xứng danh với các bậc tiền nhân của dòng họ đã được trải nghiệm qua hàng ngàn năm văn hiến. Họ ta coi đức hơn vàng, trọng nghĩa hơn cả giàu sang ở đời, gia đình văn hóa, chi họ nề nếp, Ngô tộc sinh thời tạo hóa, có đặc trưng sinh tồn vĩnh cửu, để tâm thức mọi người phải mến phục suy tôn, tìm đức ở ngay nhà mình, tìm phúc ở ngay họ mình, không hy vọng tìm ở đâu xa. Từ nhỏ đến khi răng long đầu bạc, làm việc gì cũng phải công minh, công bằng, gạn đục khơi trong, trọng tình, trọng nghĩa. Không đổi trắng thay đen, không vì tiền bạc mà bán rẻ lương tâm, không vấp ngã trước bà vinh hoa hào nhoáng, không được sống thủ đoạn gây rối nhằm mưu cầu bổng lộc. Các bậc trưởng tộc, tôn trưởng, chi trưởng của dòng họ, hãy công đức trọn đời cho chữ hiếu chung, chữ hiếu tự trong tâm, được cảm hóa từ việc làm, có gia phong đàng hoàng, thuần phong mỹ tục được thắp sáng, không để các bô đạo, các bậc cao liên trong Ngô gia thất bữa, sống cô đơn tàn lụi về tinh thần. Ngược lại, các bô lão, các bậc cao niên phải là cây cao, bóng cả, phải lấy chữ tín nhắc nhở hậu sinh, sống đẹp đạo, gặp chuyện ngang trái, phải khuyên răn, dạy bảo trí tình, thà chấp nhận thiệt thòi, đừng để con cháu mắc vào vòng nao ni. Những người làm cha, làm mẹ phải luôn quan tâm nhắc nhở, dạy dỗ con cháu, có trách nhiệm với con cháu trong gia đình, không để con em mình thất học, thất nghiệp, không để con trẻ đi lang thang tự kiếm sống, không để con lớn xa vào bài bạc hay nghiện ngập, làm ảnh hưởng đến thanh danh của dòng họ, đến xã hội và đất nước. Con trẻ trong dòng họ hãy luôn rèn đức luyện tài, tập dĩ tính thành, tiên học lễ hậu học văn, trước tiên học lễ nghĩa trong gia đình, luôn hiếu thảo với ông bà cha mẹ, ở trường học sống lễ độ với thầy cô, khiêm tốn thật thà với bạn bè, sau tiếp là chịu khó học tập, ngày càng nâng cao về kiến thức, thành con ngoan trò giỏi, phấn đấu nỗ lực để rạng danh Tiên Tổ, vì con trẻ là tương lai của dòng họ, kế nghiệp cha ông, nằm mầm non hiền tài của đất nước. Các tráng sĩ lấy trời cao biển rộng làm thước đo, phải được thử thách trong phong ba báo táp, trải qua gian khổ mới có vinh hạnh. Khi đất nước lâm nguy, phải sông pha trận mạc, sáng ngời như ngọn hải đăng giữa biển khơi, rồi kế nghiệp sẽ hiển vinh, đất trời sẽ soi sáng. Các chi họ và hội đồng gia tộc ở cơ sở phải thật sự đoàn kết, là trung tâm đầu mối nhân hòa, không để nội bộ chi họ rối ren, pháp luật buông lỏng, trị an mất mực. Mọi công việc xử sự phải thận trọng kiên quyết, làm việc phải tâm huyết gương mẫu, nhất nhất công minh, công bằng, trong sáng, sẵn sàng hy sinh tiền bạc, vật chất, thời gian cho dòng họ. Hội đồng họ Ngô các cấp phải thực sự là gương mẫu, gương sáng, mẫu mực, tự nguyện tâm huyết, phúc đức, nghĩa nhân, hướng dẫn cho các chi họ hoạt động về thuần phong mỹ tục, chăm lo xây dựng củng cố về tổ chức, phấn đấu theo tộc ước và tiêu chuẩn xây dựng dòng họ văn hóa của họ Ngô để báo đáp Đức Tổ Đại Vương Ngô Quyền. Họ Ngô chúng ta muốn được phúc lớn phải tu nhân tích đức, chí dũng song toàn, đứng trước khó khăn không hoang mang lùi bước. Nếu đặt danh vọng hiển vinh thì không được tự kiêu trịch thượng,
khiêm tốn bao nhiêu cũng chưa đủ, kiêu căng một chút lại là thừa, càng khiêm nhường, đẹp lòng trước, được lòng sau, bên ngoài tự nhún, bên trong tự cường, bách nhất thành kim, không phân biệt giàu nghèo, cùng lương tựa lẫn nhau, cùng nhau đẩy mạnh phát triển về đời sống vật chất, văn hóa, tinh thần, là hòa hàng cùng chung dòng tộc, trong huyết quản của mỗi người đều chảy chung dòng máu của ông cha. Ngô tộc trường tồn với núi sông, tổ tiên phương danh quốc sử hồng, cháu con muốn ngả chung nguồn cội, kế tự gia phong bái tổ tông. Thế nên ai trưởng thành về tri thức chính trị thì giúp đỡ con em mình nâng cao nhận thức về đường lối pháp luật, ai có điều kiện hơn về kinh tế thì giúp đỡ dòng họ mình về việc làm, đời sống vật chất tinh thần, tôn tạo lăng mộ, xây dựng từ đường để thờ cúng tổ tiên. Ai có điều kiện hơn về học vấn thì giúp đỡ con em mình về nhận thức, lý tưởng, văn hóa, xã hội, tiếp thu tri thức, phát triển kinh tế làm giàu. Và ai có quỹ thời gian dư nhàn phong phú thì tích cực tham gia các phong trào của dòng họ, vận động quyên góp xây dựng quỹ từ thiện, quỹ khuyến học, khuyến tài, quỹ mừng thọ, là góp tâm tạo phúc cho Ngô gia vững mạnh. Từ xa xưa, bài học nhân quả đã được cha ông ta đúc thành bài học răn dạy con cháu sau này. Muốn biết nhân đời trước, xem sự hưởng đời này. Muốn biết quả đời sau, xem việc làm đời nay. Chính vì thế, trước hương án tổ tiên Ngô tộc, mong người, mong các chân linh ban phước lành cho dòng họ, con cháu nội ngoại họ Ngô chúng ta, nguyện dương cao cờ thần, nối nghiệp tổ tông để kế thừa, để tri ân, để phụng thờ Ngô tộc qua các thế hệ, ươm trồng nhân đức hiếu trung để hái về quả ngọt hương thơm phúc lộc thọ toàn, xây dựng nền hình tượng Ngô gia sáng mãi lưu truyền hậu thế, mãi mãi xứng danh với đức tổ đại vương Ngô Quyền. Xin cảm ơn các vị quý khách và toàn thể dòng họ. Mời các quý vị đại biểu.